Trong dòng chảy lịch sử của dân tộc Việt Nam, cuộc duyệt binh vào ngày 2 tháng 9 năm 1985 tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội không chỉ là một sự kiện đơn thuần kỷ niệm 40 năm Quốc khánh mà còn là một biểu tượng rực rỡ của sức mạnh quân sự và tinh thần đoàn kết dân tộc. Đây được xem là cuộc duyệt binh quy mô nhất, hoành tráng nhất trong lịch sử của đất nước ta từ năm 1945 cho đến nay, với sự tham gia của hàng loạt khí tài quân sự hiện đại, từ xe tăng, pháo tự hành cho đến các đội hình máy bay không quân đầy ấn tượng. Vì sao lại có những câu nói kiểu như Việt Nam duyệt binh năm 1985, ASEAN họp khẩn, cả Đông Nam Á họp khẩn? Sự thật là gì? Cuộc duyệt binh năm 1985 không chỉ là một buổi lễ kỷ niệm mà còn là một cơ hội để Việt Nam thể hiện tiềm lực quân sự mạnh mẽ sau những năm tháng chiến tranh gian khổ. Được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày thành lập nước, sự kiện này quy tụ các lực lượng tinh nhuệ nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam, bao gồm các khối bộ binh, cơ giới, pháo binh và đặc biệt là lực lượng không quân với đội hình máy bay hùng hậu. Theo các tài liệu lịch sử, cuộc duyệt binh này vượt xa các sự kiện trước đó về quy mô và mức độ phức tạp, với sự tham gia của hàng chục loại khí tài hiện đại và hàng ngàn quân nhân được huấn luyện kỹ lưỡng. Trong số các lực lượng tham gia, đội hình không quân là điểm nhấn đặc biệt, thể hiện sức mạnh công nghệ và trình độ tổ chức của quân chủng không quân Việt Nam. Theo cuốn Lịch sử đường dẫn không quân, kế hoạch duyệt binh A85 được thiết kế sao cho khi các khối quân sự mặt đất diễu hành qua lễ đài tại quảng trường Ba Đình lịch sử, các đội hình máy bay sẽ đồng thời bay qua bầu trời, tạo ra khung cảnh hùng tráng, vừa uy nghiêm, vừa đầy tự hào. Để thực hiện nhiệm vụ này, quân chủng không quân đã huy động các trung đoàn không quân tinh nhuệ nhất với sự tham gia của nhiều loại máy bay hiện đại nhất thời bấy giờ. Đội hình không quân bao gồm 24 chiếc MiG-21 Beast đại diện cho lực lượng không quân tiêm kích do hai trung đoàn 927 và 921 đảm nhiệm. Đây là loại máy bay chiến đấu chủ lực của Việt Nam, từng ghi dấu ấn trong các cuộc chiến tranh bảo vệ bầu trời Tổ quốc. Tiếp theo là 12 chiếc Su-22M đại diện cho không quân tiêm kích bom do trung đoàn 923 thực hiện. Đây là loại máy bay tấn công mặt đất mạnh mẽ. Ngoài ra, còn có 12 chiếc AN-26 của trung đoàn 918 đại diện cho không quân vận tải, chuyên cơ và hỗ trợ hậu cần. Lực lượng trực thăng được đại diện bởi 9 chiếc Mi-24 và 8 chiếc Mi-8 của trung đoàn 916, với Mi-24 được mệnh danh là xe tăng bay nhờ sức mạnh hỏa lực. Cuối cùng là 15 chiếc L-39 thuộc trường sĩ quan không quân được giao nhiệm vụ đặc biệt, xếp hình thành số 40 trên bầu trời, biểu tượng cho 40 năm Quốc khánh. Tổng cộng, kế hoạch ban đầu dự kiến có tới 75 chiếc máy bay thuộc đủ các loại tham gia bay qua quảng trường Ba Đình, một con số chưa từng có trong lịch sử duyệt binh Việt Nam. Để đảm bảo cuộc duyệt binh diễn ra thành công, quân chủng không quân đã triển khai một kế hoạch huấn luyện và hợp luyện vô cùng chi tiết, được chia thành hai giai đoạn. Ở giai đoạn đầu, mỗi trung đoàn tham gia được yêu cầu tổ chức các bài huấn luyện đội bay tại căn cứ của mình. Các tiểu ban dẫn đường chịu trách nhiệm tính toán kỹ lưỡng các thông số bay, bao gồm thứ tự cất cánh, giãn cách thời gian giữa các tốp máy bay và cách tập hợp đội hình trên không. Riêng nhiệm vụ xếp hình số 40 trên bầu trời phải thực hiện các bài huấn luyện đặc biệt để đảm bảo đội hình bay chính xác và đẹp mắt. Sang giai đoạn 2, các đội hình máy bay tiến hành bay hợp luyện trên sân bay Hòa Lạc và quảng trường Ba Đình. Đây là giai đoạn kiểm tra khả năng phối hợp giữa các trung đoàn và độ chính xác của đội hình bay. Quân chủng không quân thiết lập các đài chỉ huy tại khu vực Hòa Lạc và Ba Đình để giám sát và điều phối các đội hình. Mọi chi tiết từ tốc độ bay, độ cao đến thời gian qua quảng trường Ba Đình đều được tính toán chính xác đến từng giây. Đến ngày diễn ra chính thức, ngày 2 tháng 9 năm 1985, thời tiết bất ngờ trở thành một thách thức. Đêm trước đó, Hà Nội và các khu vực lân cận hứng chịu mưa lớn. Sáng ngày 2 tháng 9, trời không mưa tại quảng trường Ba Đình, nhưng bầu trời nhiều mây, đáy mây thấp làm tầm nhìn hạn chế. Tại các sân bay cất cánh và các khu vực đường băng bay duyệt binh, thời tiết cũng không ổn định, với dự báo lượng mây sẽ tiếp tục tăng vào giờ G. Trước tình hình này, Sở Chỉ huy Quân chủng không quân đã họp khẩn và cân nhắc kỹ lưỡng. Cuối cùng, đội hình bay xếp thành số 40 phải chờ đợi, còn các bộ phận khác sẵn sàng cất cánh. Trong ngày duyệt binh, Trung đoàn 927 với 12 chiếc MiG-21 Beast do Trung đoàn trưởng Phạm Phú Thái dẫn đầu cất cánh từ sân bay kép. Đội hình tập hợp chỉnh tề, bay đúng đường bay và thông qua quảng trường Ba Đình đúng giờ quy định, tạo ra một màn trình diễn ấn tượng. Tại Kiến An, Trung đoàn 921 đối mặt với trời mưa to khiến việc cất cánh khó khăn. Dù quyết tâm thực hiện, chỉ 6 chiếc MiG-21 Beast do Trung đoàn trưởng Trần Việt dẫn đầu có thể cất cánh.
Đội hình được điều chỉnh bay theo từng cặp đôi để đảm bảo an toàn. Đáng tiếc, Trung đoàn 923 với 12 chiếc Su-22M cất cánh từ Thọ Xuân đã gặp phải vùng thời tiết xấu đột biến trên diện rộng ở khu vực Nam Định. Không thể vượt qua, các máy bay buộc phải hạ cánh xuống sân bay kép và không thể tham gia bay qua quảng trường. Trong tình huống khẩn cấp, Trung đoàn 921 xin phép và được chấp thuận bay vòng lại để thay thế vị trí của đội hình Su-22M. 12 chiếc MiG-21 bis của trung đoàn này thông qua quảng trường lần thứ hai, đảm bảo chương trình không bị gián đoạn. Tiếp đến, Trung đoàn 918 với 12 chiếc AN-26 do Trung đoàn trưởng Nguyễn Xuân Hiển dẫn đầu, cất cánh từ Gia Lâm, tập hợp đội hình chỉnh tề bay qua quảng trường Ba Đình đúng thời hạn. Trung đoàn 916 với 9 chiếc Mi-24 và 3 chiếc Mi-8 do Trung đoàn trưởng Nguyễn Đình Khoa dẫn đầu, cất cánh từ Hòa Lạc, bay qua quảng trường đúng lúc khối bộ binh cơ giới diễu hành qua lễ đài, tạo ra một khung cảnh hoành tráng. Dù đội hình Su-22M không thể tham gia do thời tiết, tổng cộng 57 chiếc máy bay đã bay qua quảng trường Ba Đình. Đây vẫn là con số ấn tượng và chưa từng có trong lịch sử Việt Nam. Bên cạnh lực lượng không quân, cuộc duyệt binh năm 1985 còn có sự tham gia của nhiều quân binh chủng khác, tuy thông tin chi tiết vẫn còn hạn chế. Theo một số hồi ức của các nhân chứng được chia sẻ trên các diễn đàn, thì các khối xe tăng, thiết giáp, pháo tự hành, pháo phòng không và tên lửa đã góp phần tạo ra một bức tranh toàn cảnh về sức mạnh quân sự Việt Nam. Những cỗ xe tăng gầm vang, những khẩu pháo uy lực và các khối bộ binh diễu hành đồng đều để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân và các nước trên thế giới. Cuộc duyệt binh ngày 2 tháng 9 năm 1985 không chỉ là một sự kiện quân sự mà còn là biểu tượng của lòng tự hào dân tộc, tinh thần đoàn kết, khát vọng hòa bình của nhân dân Việt Nam. Dù phải đối mặt với điều kiện thời tiết bất lợi, các lực lượng tham gia, đặc biệt là không quân, đã để lại được sự chuyên nghiệp, quyết tâm và khả năng ứng phó linh hoạt. Số lượng 57 chiếc máy bay bay qua quảng trường Ba Đình cùng với các khối lực lượng mặt đất hùng hậu đã khắc họa một hình ảnh Việt Nam mạnh mẽ, kiên cường và sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc. Vậy có hay không thông tin việc Việt Nam duyệt binh năm 1985 và ASEAN họp khẩn? Trong bối cảnh năm 1985, quan hệ giữa Việt Nam và ASEAN đang ở đoạn căng thẳng sau khi Việt Nam lật đổ chế độ Khmer Đỏ để cứu ta và cứu cả Campuchia. Các nước ASEAN, đặc biệt là Thái Lan đã phản ứng. Thái Lan, với tư cách là nước láng giềng Campuchia, đã cho phép tàn quân Khmer Đỏ hoạt động tại các trại tị nạn gần biên giới, dẫn đến những cuộc đụng độ với quân đội Việt Nam. Các nước ASEAN khác cũng liên tục bày tỏ quan ngại. Quan hệ giữa Việt Nam và ASEAN gần như đóng băng, bởi vì Việt Nam chỉ gia nhập ASEAN vào năm 1995, một thập kỷ sau sự kiện duyệt binh. Trong bối cảnh này, một cuộc phô diễn sức mạnh quân sự như duyệt binh 1985 có thể khiến các nước ASEAN chú ý. Nhưng câu hỏi là liệu phản ứng của họ có đến mức triệu tập một cuộc họp khẩn hay không? Tin đồn rằng cuộc duyệt binh năm 1985 khiến ASEAN họp khẩn xuất hiện chủ yếu trên các nền tảng mạng xã hội hoặc các bài viết trên những diễn đàn. Một số nguồn tin không chính thức thậm chí còn khẳng định rằng sự kiện này khiến cả Đông Nam Á phải họp khẩn vì lo ngại sức mạnh quân sự của Việt Nam. Tuy nhiên, khi mà xem các tài liệu lịch sử, báo chí quốc tế và những nguồn tin chính thống, không có bất kỳ bằng chứng cụ thể nào xác nhận rằng ASEAN đã tổ chức một cuộc họp khẩn ngay sau ngày 2 tháng 9 năm 1985 để thảo luận về cuộc duyệt binh. Các nguồn tin đáng tin cậy hoặc các tài liệu lưu trữ về hoạt động của ASEAN trong thập niên 1980 đều không đề cập đến một sự kiện như vậy. Thay vào đó, các hội nghị của ASEAN trong giai đoạn này chủ yếu tập trung vào vấn đề Campuchia và các cuộc đàm phán ngoại giao liên quan, không phải phản ứng tức thời với một sự kiện như là cuộc duyệt binh. Phải nói rằng, những cuộc họp khẩn nếu có của ASEAN thường được tổ chức để ứng phó với các sự kiện nghiêm trọng như thiên tai, ví dụ như là động đất, sóng thần hoặc các cuộc khủng hoảng chính trị lớn, và một cuộc duyệt binh nội bộ dù ấn tượng chắc chắn sẽ không kích hoạt một phản ứng như vậy. Hơn nữa, phải biết rằng bản chất của cuộc duyệt binh năm 1985 là một sự kiện của Việt Nam mang tính biểu tượng và chủ yếu hướng đến những người Việt Nam. Mục tiêu chính của nó là củng cố tinh thần đoàn kết dân tộc, củng cố niềm tin vào Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Việt Nam trong bối cảnh đất nước đang đối mặt với khó khăn kinh tế và sự cô lập quốc tế. 4 thập kỷ trôi qua, cuộc duyệt binh năm 1985 vẫn là một mốc son vàng trong lịch sử Việt Nam, là nguồn cảm hứng cho các thế hệ sau về tinh thần yêu nước và ý chí vươn lên. Sự kiện này không chỉ khẳng định sức mạnh quân sự mà còn là một lời tuyên ngôn về một Việt Nam độc lập, tự cường, luôn hướng đến tương lai tươi sáng.